Sáng sớm, hai chủ sở hữu đã nổ nổi trong nhóm chủ sở hữu. Mỗi ngày ồn ào, mỗi đêm ồn ào, lại cãi nhau nữa, quản con dâu của bạn đi. Rất xin lỗi, làm phiền bạn rồi, tôi sẽ quản thật tốt. Sau khi 603 nói xong câu này, tiếng khóc trên lầu đột nhiên biến mất. Mấy tên khốn trong nhóm cũng bị đánh thức, đều ra ngoài nhổ nước bọt. 3 giờ sáng rồi, có thể ngừng cãi nhau không? Gọi cảnh sát và bắt tất cả các bạn. Chỉ là hai vợ chồng đánh nhau không thể đánh vào ban ngày. Nửa đêm không ngủ là chết người. Thật là đổ máu. Sống ở đây cả ngày không phải là bán kim tự tháp hay là bạo lực gia đình. Không lo lắng sẽ không có chuyện gì đâu. 601, bạn có muốn gõ cửa không? Làm thế nào để tôi nghe 603 hoàn toàn không có âm thanh? 502 nói xong như vậy, đột nhiên mọi người đều rơi vào im lặng. Rõ ràng mọi người đều cảm nhận được sự bất thường của 603. Một người sống, làm sao có thể một giây trước cãi nhau lớn tiếng, giây tiếp theo im lặng. 603 là gia đình mà ai cũng ngưỡng mộ. Gần đây thường xuyên cãi nhau vào giữa đêm. Lý do rất đơn giản, nam chủ nhân cảm thấy vợ có người bên ngoài, nhưng không biết người cắm sừng cho mình là ai. Vì vậy, cứ nghĩ về nó, anh ấy thực sự có thể tức giận vì xấu hổ, làm điều gì cực đoan. Nhưng sớm thôi, sự lo lắng của tôi dường như là một báo động giả. Tôi vừa lên lầu, hai vợ chồng cãi nhau. Giờ ổn rồi, mọi người nghỉ ngơi đi. Xin lỗi vì vừa rồi hơi lâu, sau này tôi nhất định sẽ chú ý. Xin lỗi mọi người ở đây, mọi người nghỉ ngơi đi. Tin tức của hai người giống như đã hẹn, nó xuất hiện gần như cùng một lúc. Lông mày tôi nhăn lại. Nhưng ngay cả 503 người nóng tính nhất trong nhóm cũng như vậy. Đã nói rồi, kỳ nghỉ tối nay cũng có khả năng cao không cãi nhau được nữa. Tôi nhìn đồng hồ, lúc này đã là 3:03 sáng rồi. Ngay khi tôi định đặt điện thoại xuống và tiếp tục ngủ, một nhóm khác đột nhiên bật lên một tin nhắn. Mở nhóm chat. Trước đây khi gặp chủ nhà, vô cùng sợ khi đối diện. Phía sau dường như là một vài người hàng xóm quen thuộc, nơi nói chuyện phiếm. 603 người này hiếm khi về nhà trong thời gian này, tự nhiên không có trong nhóm. Vừa rồi trong nhóm lớn người đầu tiên đặt câu hỏi 603, 502 đang đánh máy như một khẩu pháo. Tôi cảm thấy 603 chắc chắn là xảy ra chuyện rồi. Thật đấy. Rõ ràng nghe thấy ba chủ nhà họ vẫn đang cãi nhau lớn tiếng, đột nhiên không có âm thanh. Có thể là thật sự xảy ra chuyện không? Đại ca 601, bạn đã đi xem chưa? Tình hình nhà anh ta thế nào? Người này ăn dưa không ngại chuyện lớn. Tôi đang mặc đồ ngủ để xem. Anh ta cao, vượt quá nửa đầu người. Chính xác. Nhưng tôi vừa nhìn thấy tôi trong mắt mèo. Vợ nhà 503 dẫn nhà sư đến gõ cửa. Tôi không thể không gõ và hỏi. Cửa mở chưa? Hắn vào chưa? Cửa mở rồi. Vào thì cửa đóng lại. Rồi vài phút sau, chỉ thấy hắn ta gửi tin nhắn trong nhóm thôi. Tôi sờ cằm suy nghĩ. Vào rồi, lại gửi tin nhắn nhóm để mọi người nghỉ ngơi. Chắc là không, có chuyện gì vậy? Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói được. Vẫn kiên trì ý kiến của mình. Hắn ta vào rồi, cho đến bây giờ đã ra chưa? Đó là không chú ý. Tôi cũng không thể lúc nào cũng mang đi mắt mèo. Hình như là không nghe thấy tiếng mở cửa. Cười chót, không lẽ nhà 603 là có chuyện gì? Mọi người chỉ không vào được. Một người đàn ông độc thân không thể ngủ ở phòng 603. Tôi cảm thấy chuyện này nhất định có vấn đề. 502 chất vấn. Nhóm chủ nhân thích buôn chuyện nhất. Chị gái 402 cũng không nhịn được. Tôi đã nghe. Đứa trẻ 503 đó đã có vấn đề với gia đình 603 từ lâu rồi. Tháng 7 năm ngoái, 603 có một nhà pháp sư đến. Chân trước và chân sau tới 503 sẽ chuyển vào. Thậm chí 603 gia đình là để tránh 503 mới chuyển đến khu phố của chúng ta. Kết quả không thoát được. Nó ám ảnh như một linh hồn không thể tách rời. 602 lập tức nói, bạn nói vậy tôi nhớ ra rồi. Hình như có mấy lần nhìn thấy tôi. 503, trước cửa 603 nói chuyện gì với nhau ấy. Tôi nói, hóa ra đã biết nhau từ lâu rồi. 401 cũng nhắn tin, tôi đoán thế. Nam chủ nhà 603 lâu ngày không có ở nhà. Rất có thể 503 đã tặng cho anh ta một chiếc mũ xanh. Nếu không 603 cãi nhau, 503 vội vàng giận làm gì vậy? Không phải chỉ là đau lòng sao? Lo lắng mình bị đánh vào đầu. Cả ba đều là người quen, nghĩ về gia đình xấu xí không thể công khai. Còn không thì im đi. Nội bộ giải quyết được một bộ đĩa vỡ. Chị gái 402, tôi cảm thấy của dưa này ăn rất rõ ràng. Đúng là sự thay đổi cảm xúc trong nhóm 503 và 603 quá đột ngột. Phía trước vẫn là cãi nhau, đột nhiên trở nên thân thiện. Nếu họ đã biết nhau và không muốn làm mọi thứ lớn lên, thật sự có thể gặp mặt nói chuyện hai câu, xử lý nội bộ rồi.
Dù sao cũng đã chuyển nhà một lần rồi. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, làm sao người ta lại phải chuyển nhà? 502 vẫn không tha thứ. Nếu thật sự là người quen, chỉ cần gọi điện thoại nói chuyện riêng là xong rồi. 503 có cần thiết phải gửi hàng loạt những lời như vậy cho chủ sở hữu? Có chuyện gì đó chắc chắn đã xảy ra. Tôi sẽ gọi cảnh sát. 402 liên tiếp gửi 3 biểu cảm cười. Không phải chị gái cản bạn, cô gái nhỏ. Cộng đồng chúng tôi tình hình thế nào bạn không rõ. Giờ này bạn gọi cảnh sát. Cảnh sát có quan tâm đến bạn không? 502 lần này cũng không còn tốt nữa. Đã gửi một chuỗi hình elite. Đang lúc mọi người đang băn khoăn không biết có nên báo cảnh sát không. Chủ sở hữu yên tĩnh. Lại đột nhiên 603 có tin tức mới. Vừa rồi đại ca 503 và tôi đã nói chuyện cũng rất nhiều. Cũng coi như là không đánh không quen biết. Bây giờ đang cùng nhau ăn lẩu uống rượu. Dưới đây là ảnh của 603 và 503. Hai người ngồi cạnh nhau. Trước mặt là nồi lẩu nóng hổi. Không sao đâu. Tất cả đều là hàng xóm của một tòa nhà. Cúi đầu không thấy ngẩng đầu nhìn thấy. Y tức giận tốt hơn. Đừng ăn quá nhiều dầu mỡ vào buổi tối, không tốt cho sức khỏe. Hay để tôi qua giúp các bạn ăn. Nhưng lần này đột nhiên làm rõ, khiến tôi cảm thấy kỳ lạ hơn. Rõ ràng là đã nói rồi, không nói chuyện nữa. Mọi người nghỉ ngơi rồi. Sau 603 lại đột nhiên nhắn tin kiểm chứng. Và vừa vặn là mắt laser báo động được thảo luận trong nhóm mua hàng. Có thể quá trùng hợp không? Nhóm mua hàng có nội gián. Hơn nữa tôi cẩn thận trượt điện thoại để phóng to xem hình ảnh đó. Cũng cảm thấy hình ảnh này có chút kỳ lạ. Đầu tiên, sau khi phóng to có thể phát hiện rõ ràng 503 mắt đờ đẫn. Mặc dù ngồi trên ghế, nhưng hình ảnh phóng to cảm giác đã tan biến rồi. Và tôi nhớ rõ ràng, tối qua, 11 giờ vẫn còn trong thang máy, nhìn thấy nam chủ nhân 603 mặc áo phông trắng. Bây giờ tất cả quần áo từ đầu đến chân đã được thay đổi. Bây giờ anh ấy mặc một bộ đồ đen và quần đen hoàn toàn mới. Hơn nửa đêm, đây là vì sao thay quần áo. Điều đáng quan tâm nhất là ngay trong phòng khách dường như cũng đã được lau đặc biệt. Lúc này còn nước chưa khô, ai sẽ lau sàn nhà sau khi cãi nhau lúc 3 giờ đêm? Lại nghĩ đến, hai gia đình đầu tiên chuyển đến khu phố này. Lại vừa vặn trùng hợp như vậy sống cùng một tòa nhà trên lầu. Có lẽ như 502 nói, gia đình này thật sự có chút vấn đề khi mọi người định đi ngủ. Tôi nhanh chóng quay lại nhóm nhỏ để nói về phát hiện của mình. Lúc này mọi người đều tinh thần. Nhìn như vậy, 603 này là một kẻ xấu xa. Nếu chúng ta không giả vờ không biết thì thôi. Dù sao thì cảnh sát cũng sẽ tìm ra. Được rồi, đi đây, ngay cạnh nhà tôi. Ngày mai tôi sẽ chuyển đến nhà người thân để tránh gió. Tôi sợ tiết đó là tôi. 403, tôi khuyên bạn nên thận trọng. 603 tôi nghe nói còn có bối cảnh của xã hội đen. Người ở yên, đừng chọc giận hắn. Ngay lúc này, im lặng nửa ngày, 502 cũng cuối cùng xuất hiện. Chị 402 nói đúng. Chúng ta cứ để chuyện này yên đi. Nếu là hiểu lầm thì thật xấu hổ. Tôi đột nhiên cảm thấy hơi nản lòng. Tôi tưởng 502 là người muốn báo cảnh sát nhất. Nhưng lúc này thái độ của hắn đột nhiên xoay 180 độ. Mọi người nói vậy. Có vẻ như tôi hơi tọc mạch. Rốt cuộc thì liên quan gì đến tôi? Ngay lúc này, lời nhắc WeChat của tôi có một yêu cầu kết bạn là 502. Sau khi thông qua, cô ấy gửi cho tôi một tin nhắn riêng mà không nói gì. Tôi nhìn trực tiếp rồi. Bạn đừng nói lung tung trong nhóm mua hàng nữa. Chị gái 402 là người tình của nam 603. Một lần họ làm tình trong xe ở Gaza dưới lòng đất. Đèn không tắt, tôi dừng xe đi ngang qua nhìn rõ ràng. Tôi sửng sốt trong 3 giây. 10.000 con ngựa cỏ chạy qua trong đầu tôi. Câu tiếp theo trực tiếp đánh thức đề nghị của tôi hoàn toàn. 603 ở khu vực này không chỉ có một phòng. Gián điệp của anh ấy ở trong nhóm. Nhìn kỹ đi, 203 vào nhóm sau là bạn thân của 603. Tôi rất dài dòng. Nhìn 203 từ nhóm. Nhấp vào ảnh đại diện. Hình như là một chiếc xe. Phóng to vài lần, nhìn thấy chiếc xe quen thuộc đó. Tôi xác định là xe 603 đúng rồi. Tôi lập tức cảm thấy hậu cảnh sáng lên. Hãy nghĩ về bản thân vừa rồi trong nhóm mua hàng, trước mặt hai vị chính chủ, diễn giải quá trình phạm tội của anh ta. Đây sợ không phải là muốn bị diệt khẩu đâu. Tôi nhanh chóng chạm vào cửa trong bóng tối. Trong phòng khách tối lắm, tôi không dám thở. Bởi vì tôi nhớ, tôi đã không khóa cửa trước khi đi ngủ đêm qua. Lúc này, cánh cửa đó là trận chiến cuối cùng của cuộc đời tôi. Nhưng tuyệt đối không thể xảy ra chuyện. Chạm vào cửa, tôi khóa cửa nhanh nhất có thể. Âm thanh đóng cửa. Trong đêm tối yên tĩnh này, có vẻ đặc biệt chói tai. Hôm nay không ai nghe thấy. Tôi tự an ủi mình. Thời gian này, làm sao có thể có người nghe được tiếng khóa cửa. Bên trong tôi cảm thấy bất an. Lại trong nhóm mua, gập ghềnh gửi mấy tin nhắn đánh vòng tròn. Chị 402 nói đúng, 502 cũng nói là như thế. Chúng ta là dân chúng,
Không quản được những thứ đó. Tất cả đi ngủ rồi, tôi cũng ngủ rồi, ngủ ngon. Như vậy hẳn là đã qua rồi. Tôi đứng trong bóng tối của cánh cửa, nhịp tim nhanh không được, lo lắng cứ đổ mồ hôi. Lúc này tôi chỉ muốn chui vào chăn, bất kể gì. Rồi vừa mở mắt ra trời sáng, tôi sẽ đi khỏi đây. Tôi về quê 1 tháng. Ai có thể tìm thấy tôi? Nhưng ngay lúc đó, điện thoại của tôi lại sáng lên. Một tin nhắn riêng đã được gửi đến. Lần này không phải 502, là chị 402. Em ngủ chưa? Một lời chào đơn giản. Lúc này lại thấy tôi rùng mình. Trong trường hợp này tôi chắc chắn không thể trả lời bất cứ điều gì. Tôi đã bỏ WeChat. Khi tôi định về giường nghỉ ngơi, đột nhiên tai nghe thấy một âm thanh lạ. Giọng nói đó giống như tiếng thở của một người cố gắng hạ xuống. Và tiếng thở đang ở ngay sau cánh cửa. Tôi không thể không đến gần mắt mèo. Nhưng cái nhìn này suýt làm tôi sợ chết khiếp. Bởi vì ngay bên ngoài cửa, chị gái 402 đang nhón chân như tôi, nhìn qua mắt mèo. Hắn không biết khi nào đứng ở cửa trước, tay trải giấu sau lưng, toàn bộ khuôn mặt dán vào mắt mèo và nhìn vào bên trong. Sau đó, một điều kỳ lạ hơn đã xảy ra.